Tập 25. Mẹ. Con sao thế này? Không sao. Không sao đâu. Có phải con lại đi đánh nhau không? Con có đánh nhau. Đánh nhau với ai? Tên trộm. Con đi lấy đồ. Thấy phía trước có một tên trộm định trộm ví tiền của một bà cụ. Chuyện này sao mà nhìn cho được chứ? Thế là con liền xông lên, ra tay nghĩa hiệp, tóm lấy tên trộm đó. Con vừa tóm lấy hắn, con không cho hắn trộm, giằng co với hắn. Hắn cứ giằng co qua lại với con. Hai người giằng co một trận tơi bời. Lúc về không có ai nhìn thấy chứ? Để mẹ xem nào. Sao thế ạ? Con không sao chứ? Không bị thương chứ? Không bị thương. Thế con thắng hay thua? Thắng chứ ạ. Con mà lại thua được sao? Con khỏe thế này bị thương sao được? Con đi lấy đồ gì thế? Mẹ chờ một chút. Mẹ chuẩn bị xong chưa? Mẹ chuẩn bị cái gì chứ? Thích không? Tặng mẹ này. Cho mẹ à? Thích chứ? Đẹp quá. Con lại đi cờ bạc phải không? Tự nhiên lại tiêu nhiều tiền như vậy. Mua trăm cài đầu cho mẹ làm gì? Con lại đi cờ bạc lúc nào? Con tệ đến thế sao? Cờ bạc, cờ bạc. Con làm gì có nhiều tiền mà mua dương miệng kim cương chứ? Cái này là giả thôi. Đẹp thì cũng đẹp thật, nhưng mà mua một cái dương miệng giả để làm gì? A Hương, con gái yêu quý của mẹ. Hôm con ở trên sân khấu Hoa hậu Bách Hoa, lúc thi đó, dì hai nhìn tới nhìn lui, nhìn trước nhìn sau, mẹ nhìn thế nào cũng thấy con gái mẹ là xinh đẹp nhất. Vừa ưu tú lại vừa nổi bật như vậy. Trong lòng mẹ đã nghĩ sẵn rồi, mẹ nhất định phải tặng cho con một cái vương miện giống hệt cái của mẹ con, tặng cho con làm quà. Tuy là đồ giả, nhưng cũng là cả tấm lòng của dì hai đó. Dì hai, từ nhỏ dì hai vừa làm cha vừa làm mẹ, một tay nuôi con khôn lớn. Dì hai còn hơn cả hai người cha nữa. Trong lòng con, dì hai còn thân hơn cả mẹ ruột. Phải, con gái yêu quý của mẹ. Mẹ coi như không uổng công thương con. Dì hai đừng khóc nữa. Vậy còn ba con, tại sao từ nhỏ đã không cần con và mẹ con? Cái này, chuyện đó mẹ con cũng đâu có nói với dì đâu. Làm sao mà dì biết được? Dì không biết đâu. Con đội thử đi, xem có đẹp không? Được không? 1, 2. Đẹp quá đi. Thật à? Đẹp không ạ? Cảm ơn quà của dì hai. Dì hai, nào, anh uống tách trà nóng nghỉ ngơi một lát đi. Đừng vất vả quá. Em để ở đây nhé. Sao vậy? Còn chuyện gì sao? Em muốn nói là Hay là chúng ta cũng đến cô nhi viện nhận nuôi một đứa trẻ đi. Không phải em nói không muốn nữa sao? Chuyện này chẳng phải là vì không thể sinh con sao? Em không nói vậy thì biết nói thế nào đây? Em nghĩ kỹ rồi Thế Nguyên. Mặc kệ là con ruột hay con nuôi, chẳng phải đều là con của chúng ta sao? Hai chúng ta đi nhận nuôi một đứa có được không? Thôi bỏ đi. Chúng ta đều lớn tuổi rồi, lại nhận nuôi thêm một đứa trẻ cũng không có sức mà chăm sóc đâu. Cứ vậy đi. Nhưng mà có phải trong lòng anh vẫn đang nghĩ đến đứa con gái của anh và Bạch Linh phải không?
Sao em lại nhắc đến chuyện này nữa rồi? Anh đã nói rồi mà. Chuyện đã qua thì cứ để nó qua đi. Đừng có lật lại chuyện cũ nữa. Em lật lại chuyện cũ. Em lật lại chuyện cũ không phải là vì anh sao? Nếu không phải em đã đem tất cả gia sản cho anh, thì anh có được thành tựu như ngày hôm nay không? Rốt cuộc kết quả thì sao? Em biết trong lòng anh chưa bao giờ buông bỏ con phụ nữ đó và cái đứa nghiệt chủng kia. Đúng là nhà mẹ đẻ của em bây giờ đã sa sút rồi. Cho nên bây giờ anh muốn quay về tìm mẹ con họ, có đúng không? Em có thôi đi không? Em muốn lật lại chuyện cũ phải không? Được. Lúc trước nếu không phải em giả vờ mang thai, cộng thêm ông bố đầy quyền thế của em cướp mẹ con họ đi khỏi tôi, sao Tử Linh có thể chết được? Sao mẹ con tôi lại phải chia lìa cốt nhục? Bây giờ thì hay rồi. Tôi đã khó khăn lắm mới chấp nhận được sự thật. Anh còn muốn gây sự vô cớ nữa. Rốt cuộc anh muốn tôi phải làm thế nào? Tôi không quan tâm. Tôi không quan tâm. Tôi không quan tâm. Thế Nguyên, anh thề với em đi được không? Anh thề đi. Anh sẽ không bao giờ đi tìm đứa nghiệt chủng đó nữa, được không? Tần Thế Nguyên. Có tin tức gì của con gái tôi không? Bằng mọi giá phải tiếp tục tìm. Nhất định phải tìm cho bằng được. Tiên sinh. Aito là một người bạn Nhật Bản của tôi. Mấy hôm trước đã qua đời rồi. Chết ở nơi đất khách quê người là một chuyện đáng buồn. Là một người bạn của ông ấy, tôi muốn làm tròn đạo nghĩa. Nếu người nhà của ông ấy biết có một người như anh, một người bạn tình sâu nghĩa nặng, nhất định sẽ rất cảm kích anh. Chỉ có điều Ito này, anh quen ông ta như thế nào? Sao tôi chưa bao giờ nghe anh nhắc tới vậy? Thay vì nói là bạn bè, chi bằng nói là đối tác làm ăn. Một thời gian trước, ngân hàng Hoa Thương có một khoản tiền chuyển từ nước ngoài về là 70 triệu. Ông ta hy vọng tôi có thể dùng cách của mình để rửa sạch số tiền này. Nhưng mà bây giờ trong tay tôi chỉ có 10 triệu. 60 triệu còn lại thuộc về Bành Thiên Minh cùng với 6 vị giám đốc khác. Một số tiền lớn như vậy anh có chắc làm được không? Đương nhiên bây giờ thì không thể. Đừng nói là 60 triệu, ngay cả 10 triệu trong tay tôi còn không biết đến lúc nào mới có thể lấy hết ra được. Tại sao đã qua nhiều ngày như vậy mà Di Lặc vẫn chưa đem 10 triệu đó giao cho anh xử lý theo như kế hoạch của anh? Sau chuyện cổ phiếu Nhật Hưng, hắn lẽ ra phải nghĩ đến nước này rồi. Liệu có phải hắn không nghĩ tới con đường cổ phiếu không? Di Lặc tham vọng lớn như vậy, một lòng muốn thay thế Bành Thiên Minh, muốn xưng bá giới tài chính bến Thượng Hải.
Nhưng con người hắn lại vô cùng cẩn trọng, nên cách thức rửa tiền mà hắn chọn rất bảo thủ. Hiện tại tôi chỉ điều tra ra được một cách. Buổi đấu giá. Buổi đấu giá. Đúng vậy. Đây là phương pháp mà hiện tại tôi đang dùng. Tự mình làm ông chủ đứng sau buổi đấu giá, đem đồ của chính mình ra bán. Đấu giá lặp đi lặp lại. Sau khi thổi giá lên cao, tiền sẽ chảy vào túi của hắn. Đây chính là bí mật của các buổi đấu giá, cũng là cách rửa tiền của Di Lặc. Nhưng làm sao anh biết được chuyện này? Hỏi hay lắm. Vì tôi từng thấy ở nhà Di Lặc, ông chủ của Hằng Thông Dương Hàn, có thể thấy được quan hệ của bọn họ vô cùng thân thiết. Hơn nữa tại buổi đấu giá, tôi cũng đã xác nhận được có rất nhiều nhân viên là người của Hằng Thông Dương Hàn. Cộng thêm việc Di Lặc, hắn cực kỳ say mê các hoạt động đấu giá. Tôi đã mạnh dạn suy đoán Di Lặc và các buổi đấu giá chắc chắn có mối quan hệ không thể cho người khác biết. Kết quả là tôi đã đoán trúng. Đấu giá chính là cách rửa tiền của Di Lặc. Nếu như phương pháp đấu giá này không thể đạt được mục đích của cô có bao giờ nghĩ đến việc dùng phương pháp khác không? Ví dụ cổ phiếu. Cô không phải có một thuộc hạ tên Lý Henry sao? Vừa mới kiếm được một khoản tiền lớn, cô có bao giờ nghĩ đến việc giao số tiền này cho hắn xử lý không? Không phải là không nghĩ tới. Nhưng mà sao? Nhưng Di Lặc có cách rửa tiền của riêng ông ta. Tại sao ông ta lại chọn cổ phiếu chứ? Vì chậm. Đấu giá tuy ổn định, nhưng so với tốc độ kiếm tiền từ việc buôn cổ phiếu thì hoàn toàn không cùng đẳng cấp. Di Lặc một lòng muốn leo cao. Chút lợi nhuận ít ỏi từ việc đấu giá hoàn toàn không thể giúp ông ta đạt được mục đích của mình. Hơn nữa các người đừng quên, khoản thâm hụt 3 triệu trên sổ sách vẫn còn chưa được lấp vào đâu. Thảo nào anh giúp Bành Thiên Minh kiếm được 3 triệu mà không giao cho Di Lặc. Hóa ra anh muốn đẩy ông ta vào thế khó hôm nay, để buộc ông ta phải mạo hiểm. Đó là quyết định của ông ta thôi. Cổ phiếu đương nhiên thu lợi rất nhanh, nhưng rủi ro của nó cũng cực kỳ lớn. Nếu không phải là bất đắc dĩ, tôi sẽ không bao giờ dùng cách này. Mọi chuyện của anh đều đã nói cho em biết rồi. Anh đã nói rồi, giữa chúng ta không nên có bí mật. Anh đã làm được, em cũng sẽ làm được. Em đi nghỉ một lát. Như Sương hiểu rõ ý đồ của Di Lặc. Di Lặc đang ám chỉ với cô, muốn cô chủ động nói ra bí mật giữa mình và Y Tô Dung cho ông ta biết. Như Sương không biết có nên tin Di Lặc không. Vậy ý của anh là bây giờ chúng ta chỉ có thể chờ. Đúng vậy, chờ đợi một cơ hội. Tôi tin rằng Di Lặc nhất định sẽ lựa chọn con đường mà chúng ta đã dọn sẵn cho ngài ấy. Nhưng nói cho cùng cũng chỉ là chờ. 70 triệu. Các thế lực đều đang nhòm ngó. Chẳng lẽ chúng ta chỉ có thể chờ đợi thôi sao? Tổ trưởng, tôi có một ý này. Nói đi. Chúng ta có thể cân nhắc dùng số tiền này cho quân phiệt vay. Quân phiệt ư? Đúng vậy. Sở đặc vụ của chúng ta không phải vẫn luôn có liên lạc với quân phiệt sao? Tôi nghĩ tuy so với cổ phiếu lợi nhuận không lớn bằng, nhưng so với các phương pháp khác tỷ suất lợi nhuận cũng rất lớn. Về mặt rủi ro mà nói cũng thấp hơn cổ phiếu rất nhiều. Tôi thấy Di Lặc sẽ cân nhắc ý kiến của chúng ta. Tôi không đồng ý. Quân phiệt là lực lượng chính trị mà chúng ta khó lường nhất. Đúng. Sở đặc vụ có qua lại với bọn họ, nhưng đều luôn đề phòng lẫn nhau để đảm bảo không có chuyện gì xảy ra. Vậy bây giờ một khi có lợi ích tiền bạc xen vào thì không thể biết được chuyện gì sẽ xảy ra. Mất tiền là chuyện nhỏ, nếu lỡ như gây ra chiến tranh thì không một ai trong chúng ta có thể kiểm soát được. Anh cũng nói là lỡ như mà, lỡ như nó không xảy ra thì sao? Chiến tranh không kiểm soát được, chẳng lẽ cổ phiếu thì kiểm soát được à? Nếu xảy ra khủng hoảng chứng khoán, hậu quả cũng giống như chiến tranh thôi. Không thể nói như vậy được. Tôi đồng ý với Lý Hành Lợi. Chúng ta phải giữ khoảng cách nhất định với quân phiệt, huống hồ là về mảng cổ phiếu. Lý Hành Lợi đã làm lâu như vậy rồi, anh ta có cơ hội thắng rất lớn. Tổ trưởng, trước đây tổ trưởng cũng từng nói, vì nhiệm vụ chúng ta phải thử mọi cách. Kế hoạch trước đó của Lý Hành Lợi, tất cả chúng ta đều đã dốc sức giúp đỡ. Vậy thì bây giờ tôi mong tổ trưởng hãy công bằng một chút, cũng cho tôi một cơ hội để làm. An Gia Huy, tinh thần và sức lực của chúng ta đều có hạn, đặc biệt là trong thời điểm này. Chúng ta không thể phân tán lực lượng. A Hương, An công tử,
Lần này hai người vẫn hỗ trợ cho Lý Hành Lợi. Hãy nhớ, phải phục tùng mệnh lệnh. Rõ. Đừng nản lòng, rồi sẽ có cơ hội thôi. Cố lên. Quân bộ gửi chỉ thị để tuyên dương Yêu Hồ đại nhân vì những nỗ lực trong nhiệm vụ nằm vùng lần này và công trạng mà ngài đã lập được, đặt cách thăng chức làm hội trưởng hội Hắc Long chi nhánh Thượng Hải, để kế thừa di nguyện của Y Tô đại nhân, dốc toàn lực phục vụ Thiên Hoàng, đồng thời phối hợp với tôi và cả Nha Thiên Cẩu đại nhân tiếp tục hoàn thành kế hoạch Thiên Yêu. Thưa cha, linh hồn của người trên trời cao, xin hãy ban cho con sức mạnh để hoàn thành trọng trách của Thiên Hoàng bệ hạ. Chúc mừng Yêu Hồ đại nhân. Như Sương, tôi hiểu rõ sứ mệnh này rất vinh quang, cũng biết rằng trách nhiệm rất nặng nề. Để đảm bảo kế hoạch Thiên Yêu tiến hành thuận lợi, mời Amershek có mặt, tiếp tục nằm vùng trong sở đặc vụ, cố gắng sớm ngày tìm ra tung tích của Huyền Vũ và danh sách nội gián. Cùng lúc đó, điều tra động tĩnh của tổ đặc vụ trong sở đặc vụ, báo cáo tình báo cho chúng tôi bất cứ lúc nào. Khi cần thiết, gây nhiễu loạn hành động của chúng. Còn một chuyện nữa cô đừng quên, tiếp tục đóng vai Huyền Vũ giả cho đến khi hủy diệt hoàn toàn sở đặc vụ của chúng, là ác chủ bài lớn nhất. Vì anh hùng dân tộc được gọi là... Vâng. Còn về tôi sẽ tiếp tục ở trong giới danh gia vọng tộc, thúc đẩy kế hoạch đồn điền cao su, cố gắng sớm ngày sắp đặt xong ván cờ này, để lôi kéo thêm nhiều nhân vật nổi tiếng trong giới chính trị và kinh doanh vào cuộc. Ô Thiên Cẩu đại nhân, Hà Đồng đại nhân, Như Sương có một chuyện khác muốn bàn bạc với hai vị đại nhân. Cứ nói đừng ngại. Major Gia đã nói cho tôi biết chuyện mà anh ta đã giao ước với cha tôi, và cũng đã chia sẻ cho tôi kế hoạch thực thi của anh ta. Vậy thì chúng tôi nên chúc mừng Yêu Hồ đại nhân. Sự tin tưởng của Major Gia dành cho cô đã tiến thêm một bước. Như vậy cô có thể nắm rõ hơn mọi động tĩnh của hắn. Đúng vậy, Major Gia đang cân nhắc dùng Lý Hành Lợi để dùng 10 triệu tiền vốn trong tay anh ta đầu tư vào cổ phiếu, dùng cách này để đạt được mục đích rửa tiền nhanh chóng. Lý Hành Lợi chính là thần chứng khoán đang rất nổi gần đây. Vâng, là hắn ta. Đúng vậy, rửa tiền bằng cổ phiếu vừa nhanh vừa hiệu quả. Lý Hành Lợi là một nhân vật lợi hại, hẳn là một lựa chọn không tồi. Nhưng mà Major Gia anh ta vẫn còn hơi do dự. Tôi nghĩ ông ta có lẽ có những nghi ngại của mình. Di Lặc tiên sinh là một người cẩn thận và thận trọng, có những lo ngại như vậy cũng là điều dễ hiểu. Dù sao thì cũng là 10 triệu. Lần này phải xem tên nhóc đó có đủ bản lĩnh để giành được nó hay không. Cậu không sao chứ? Sao cậu lại uống nhiều rượu như vậy? Tổ trưởng không phải bảo cậu đi giúp Lý Hành Lợi sao? Cậu đến đây làm gì? Tớ mà đi thì chỉ còn lại một mình cậu thôi. Cậu đừng uống nữa có được không? Uống nữa là say thật đấy. Tôi đi rồi một mình tôi phải làm sao đây? Một mình thì một mình thôi. Dù sao thì tôi cũng quen một mình rồi. Sao cậu lại là một mình được chứ? Từ ngày cha đào tạo chúng ta, tớ, cậu và Lý Hành Lợi, chúng ta là một tập thể. Sao cậu có thể một mình được chứ? Phải, chỉ là trong một vài ý kiến, Lý Hành Lợi không thống nhất với cậu, nhưng cậu ấy vẫn rất quan tâm đến cậu. Ai cần cậu ta quan tâm chứ? Tôi chỉ là không thể hiểu nổi thôi. Kế hoạch của tôi và của cậu ta đều phải mạo hiểm lớn như nhau.
Tại sao tổ trưởng lại một mực khăng khăng dùng kế hoạch của cậu ta, mà của tôi thì ngay cả thử cũng không cho thử? Cậu cũng thấy kế hoạch của cậu ta tốt hơn của tôi sao? Tớ thấy kế hoạch của cả hai cậu đều rất tốt. Thôi bỏ đi hỏi cũng như không. Chúng ta là quân nhân. Thiên chức của quân nhân là phục tùng mệnh lệnh. Cậu nói đúng. Phục tùng mệnh lệnh. 4 năm trước, tôi vì nhiệm vụ mà phục tùng mệnh lệnh vào tù. Ở trong tù suốt 2 năm trời. 2 năm. Nơi đó đã thay đổi cuộc đời tôi. Cậu có biết khoảng thời gian đó tôi đã sống thế nào không? Nhưng tôi không hối hận. Con chưa bao giờ trách ba, cũng không trách đảng quốc. Bởi vì con luôn tin rằng trong cái thời buổi này, chỉ dựa vào ngòi bút thì không thể thay đổi được thế giới này, cũng không cứu được đất nước này. Thế nhưng bây giờ mỗi ngày con đều bị nhốt trong cái phòng kế toán đó, cùng với mấy lão kế toán quèn, cắn hạt dưa pha trà tán gẫu, nói chuyện trên trời dưới đất, toàn mấy chuyện vặt vãnh trong nhà. Đây là chuyện một điệp viên nên làm sao? Đôi khi con tự hỏi, đi đến bước đường ngày hôm nay đã phải hy sinh nhiều đến thế. Con không thể nào quay đầu lại được nữa. Sống một cuộc sống bình thường cũng là điều không thể. Dù chỉ là mỗi ngày có thể đúng giờ đi làm tan làm, gặp cha mẹ của mình, có thể có một cô gái mình thích, cùng cô ấy khiêu vũ một bản. Nhưng mà bây giờ, ngay cả người phụ nữ mình thích con cũng không dám lại gần. Cuộc sống của điệp viên vốn là như vậy. Chúng ta một khi đã lựa chọn thì rất nhiều chuyện chắc chắn phải có hy sinh. Nào, anh không sao chứ? Nào đứng lên đi. Nào, nào, tay để ở đây. Tay này duỗi thẳng ra. Chỉ là khiêu vũ một bản thôi mà, có gì khó đâu. Tân Hoa hậu Bách Hoa khiêu vũ cùng anh đấy. Anh biết khiêu vũ không? Anh biết mà. Không biết à? Vậy có khiêu vũ nữa không? Khiêu vũ. Duỗi thẳng tay ra. Không tệ đâu. Cô xem, lại hoàn thành thêm một mục tiêu rồi phải không? Chắc vậy. Rất nhiều chuyện, chỉ cần cô chịu kiên trì, nhất định sẽ có kết quả tốt thôi. Say rồi à? Không có. Được rồi, giữ tâm trạng vui vẻ nhé. Tôi đi trước đây. Đem tiền đầu tư cho quân Việt. Ý tưởng này đúng là rất mới mẻ. Nhưng mà dựa vào đâu mà ta phải tin cậu? Phật gia. Chỉ cần ngài cho tôi cơ hội, tôi nhất định sẽ làm nên chuyện để ngài thấy. Cơ hội không phải là thứ người khác cho cậu. Cậu xem Lý Hành Lợi đi. Ta không cho hắn bất cứ thứ gì. Tất cả mọi thứ đều do tự hắn làm nên. Ta thích nhìn thấy kết quả thực tế. Đại Thượng Hải này đâu đâu cũng là cơ hội. Ai cũng có thể trở thành anh hùng. Chỉ cần cậu có lòng, có năng lực, có can đảm, sẽ có một ngày người ta sẽ thấy được sự tồn tại của cậu. Vâng thưa Phật gia. Tôi sẽ dựa vào nỗ lực của chính mình để gây dựng nên sự nghiệp. Sau đó đường đường chính chính quay trở về văn phòng này. Hy vọng đến lúc đó ngài có thể nhìn thấy sự tồn tại của tôi.
nhắc làm vậy được không? Sao lại không được? Lý Bá Thanh là kẻ nhát gan như vậy. Vừa nghe nói chủ tịch muốn kiểm tra sổ sách, chuyện 3 triệu của Di Lặc sẽ không giấu được nữa. Ai mà muốn rước họa vào thân chứ? Nhất là khi nó liên quan đến tiền đồ của bản thân. Tôi dám chắc hắn không thể đợi qua hôm nay, sẽ đến tìm Di Lặc ngửa bài. Em lại lợi dụng cô Bành một lần nữa rồi. Chúng ta đang làm nhiệm vụ mà. Huống chi cũng không làm hại gì đến cô ấy. Anh thấy em cứ nhiệm vụ, bây giờ nhiễm nặng rồi. Ngày nào đó vì nhiệm vụ, Di Lặc bảo em cưới cô ấy, em cũng sẽ làm sao, sẽ không? Dù là Nhược Thi hay là em, bọn em đều sẽ không để chuyện này xảy ra. Vì bọn em đều rất rõ điều mà bọn em muốn là gì. Yên tâm đi. Bây giờ em có thể yên tâm thực hiện nhiệm vụ của mình rồi chứ. Yên tâm đi chờ tin tốt của em. Con bé này. Giám đốc Lý, tôi nghe nói chủ tịch rất không hài lòng với báo cáo của phòng tài vụ các anh. Nói là tháng sau sẽ kiểm tra sổ sách toàn diện đó. Thật hay giả vậy? Tất nhiên là thật rồi, tôi lừa anh làm gì chứ? Tôi nghe được lúc cô Bành chơi bài nói đó. Chắc chắn không sai được đâu. Vậy thì chắc chắn là thật rồi. Cô Bành là con gái của chủ tịch. Cô ấy đã nói vậy thì 10 phần chắc hết 9. Cho nên các anh phải cẩn thận một chút. Vâng, tôi biết rồi. Di Động à, ngài đừng trách tôi bây giờ đến tìm ngài. Tôi thật sự hết cách rồi. Ngài cũng thông cảm cho thằng em này với chứ. Chuyện gì? Chủ tịch Bành, tháng sau sẽ kiểm tra sổ sách của phòng tài vụ chúng ta. Khoảng 3 triệu đó ngài phải tìm cách bù vào. Tôi thật sự không gánh nổi nữa rồi. Anh nghe ai nói vậy? Anh đừng quan tâm tin này nghe từ ai. Nó rất đáng tin cậy. Cái này Bành Thiên Minh. Xem ra không còn lựa chọn nào khác. Ông Bành mời vào. Ngồi đây. Nghỉ ngơi một lát. Vâng. Ngồi đi. Được. Ông Trần Hải trăm công nghìn việc mà còn đích thân mời tiệc. Tôi thật sự rất áy náy. Chúng ta là người một nhà mà. Không cần khách sáo. Vâng. Không biết ông Trần Hải gọi tôi đến rốt cuộc là có chuyện gì vậy ạ? Bành huynh cũng là người nóng vội. Được thôi, vậy tôi sẽ nói rõ mọi chuyện luôn. Được. Tôi đại diện cho ủy viên trưởng và khoa điều tra đảng vụ, đặc biệt bổ nhiệm ông Bành Thiên Minh làm thiếu tá của đảng ta. Tin rằng ông Bành nhất định sẽ cùng khoa điều tra đảng vụ dốc lòng hợp tác, hoàn thành nhiệm vụ chung của chúng ta. Sao nào? Anh không đồng ý sao? Dĩ nhiên là không phải. Thiên Minh tôi được ủy viên trưởng và ông Trần Hải tin tưởng như vậy. Tôi thực sự vô cùng cảm kích. Thiên Minh tôi nhất định sẽ xả thân báo đáp quyết, không từ nan. Tốt. Đại Thượng Hải quả là danh bất hư truyền. Đúng vậy. Nơi đây quy tụ tất cả dáng vẻ cuộc đời của bến Thượng Hải và cả những hỉ nộ ái ố đến tột cùng. Không biết anh đã từng nghĩ tới chưa?
Những người này bận rộn cả một đời, đến cuối cùng cũng chỉ là làm lót đường cho những người như các anh thôi. Phật gia vốn dĩ đây là một thế giới mạnh được yếu thua, nhất là ở một nơi như Đại Thượng Hải. Hy vọng hôm nay tôi đến tìm ông là một lựa chọn đúng đắn nhất. Mời Phật gia. Vậy thì tôi vào thẳng vấn đề đây. Hôm nay tôi tìm ông là vì một chuyện. Xin Phật gia chỉ giáo, có biết kế hoạch Đại Thượng Hải không? Có nghe nói qua, vì quân Nhật đã đánh vào. Kế hoạch này vào cuối năm ngoái đầu năm nay đã buộc phải tạm dừng. Nhưng mà bây giờ kế hoạch sắp được khởi động lại. Ra là vậy. Vì kế hoạch này cần một khoản tiền rất lớn. Ngay cả Hoa Kiều ở nước ngoài cũng đã quyên góp, gây quỹ được một số vốn rất lớn. Chuyện này tôi từng đọc trên báo rồi, là để ủng hộ kế hoạch tái thiết Đại Thượng Hải. Có biết tổng cộng có bao nhiêu tiền không? Cái này thì tôi không rõ. 70 triệu. 70 triệu. Hơn nữa, 70 triệu này toàn bộ đều được gửi vào ngân hàng Hoa Thương của chúng ta. Khoản tiền này không phải nên chuyển cho bộ phận công trình sao? Câu hỏi này của ông đúng là của người ngoài ngành rồi. Chẳng phải là chưa chuyển sao? Cho dù là chuyển cho bộ phận công trình thì cũng là chuyển theo từng đợt. Trong khoảng thời gian này, nếu cứ để số tiền này trong ngân hàng thì chẳng phải là lãng phí vô cùng sao? Phải, điều này thì đúng. Nếu để khoản tiền này lưu động thông qua sự vận hành của ngân hàng Hoa Thương chúng ta, để khoản tiền này sinh ra lợi nhuận lớn hơn, thì chẳng phải là chuyện vô cùng tốt đẹp hay sao? Phải, đây chính là tàn phú ư dân. Đây chính là xây dựng Đại Thượng Hải, tạo phúc cho người Trung Hoa. Vậy thì chuyện này không dễ đâu. Henry, bây giờ cậu đã biết gánh nặng trên vai 7 vị giám đốc chúng ta nặng đến mức nào rồi chứ? Hội đồng quản trị đã quyết định việc này bắt buộc phải do ngân hàng Hoa Thương, 7 vị giám đốc trong hội đồng quản trị cùng nhau hoàn thành. Nói cách khác, trên vai 7 người chúng ta, mỗi người đều gánh trách nhiệm 10 triệu. Henry à, hàng rào cần 3 cọc chống, một hảo hán cần 3 người giúp. Dù Phật gia tôi có bản lĩnh ngút trời thì cũng phải có người giúp sức chứ. Trong mắt tôi, cậu vừa có dũng vừa có mưu, vừa có tình lại có nghĩa, chính là người có thể gánh vác trọng trách. Không ngờ cái khoa điều tra đảng vụ này, ngoài Trần Tứ công tử ra, lại dở thêm trò này. Vậy còn Lý Henry thì sao? Di lặc để Lý Henry tiếp cận Bành Nhật Thi, có chắc thắng không? Dù có chắc thắng hay không, Lý Henry cũng không thể tiếp tục theo manh mối đó nữa. A Hương, trong 3 người A Hương, An công tử và Lý Henry, biến số lớn nhất chính là Lý Henry. Nếu không phải là bất đắc dĩ, tôi không thể mạo hiểm thêm nữa. Tổ trưởng Tôn, vậy anh định thế nào? Phật gia tin tưởng tôi như vậy, tôi vô cùng cảm kích. Nếu Phật gia không coi tôi là người ngoài, xin hãy để tôi hỗ trợ ngài hoàn thành nhiệm vụ này. Nếu tôi coi cậu là người ngoài, thì tôi có nói với cậu những lời này không? Nhưng mà Henry à, trước khi tôi giao 10 triệu đó vào tay cậu, cậu phải đồng ý với tôi một điều kiện. Phật gia ngài cứ nói. Ta muốn cậu lo liệu một người. Ta muốn Bành Nhật Thi trở thành người của chúng ta. Phật gia, chẳng phải tôi vẫn luôn làm đó sao? Hơn nữa, chủ tịch cũng đã đồng ý cho tôi và Nhật Thi qua lại rồi. Thế này vẫn còn xa mới đủ. Cậu phải biết trong kế hoạch lớn này của chúng ta, vai trò của Bành Thiên Minh là vô cùng quan trọng. Không chỉ đơn giản là 10 triệu trong tay ông ta, mà còn là sức ảnh hưởng của ông ta trong hội đồng quản trị ngân hàng. Ta hy vọng cậu có thể thuận lợi trở thành người của nhà họ Bành. Ta muốn cậu thao túng Bành Thiên Minh. Chuyện này
Không làm được. Cũng không hẳn. Tôi sẽ làm hết sức mình. Nhưng kết quả cuối cùng vẫn phải xem Bành Nhật Thi và cả chủ tịch, ý kiến của chính bản thân họ thế nào. Chỉ cần cậu chịu làm, ta tin là cậu nhất định sẽ làm được. Henry à, ta vẫn nhìn ra được cô Bành rất thích cậu. Lẽ nào không phải sao? Cứ làm cho tốt. Biết đâu chừng tương lai huy hoàng của ngân hàng Hoa Thương sẽ phải trông cậy vào cậu và ta đấy. Ta hy vọng cậu dùng 10 triệu này của ta tạo ra một kỳ tích. Vâng Phật gia. Không được. Anh phải từ bỏ con đường Bành Nhật Thi này. Di Lặc đã nói rõ với tôi rồi. Tôi phải dùng mối quan hệ với Bành Nhật Thi để giúp ông ta kiểm soát Bành Thiên Minh. Bành Thiên Minh là loại người nào chứ? Bây giờ ông ta không chỉ đơn thuần là chủ tịch của ngân hàng Hoa Thương, ông ta còn là thiếu tá của khoa điều tra đảng vụ. Nói trắng ra bọn họ là cùng một ruột. Anh có được mấy phần thắng? Ít nhất Bành Thiên Minh đã hứa với tôi sẽ không ngăn cản tôi qua lại với con gái ông ta. Chỉ riêng điểm này thôi, tôi đã có thể tiếp cận Bành Thiên Minh, tìm ra sơ hở của ông ta rồi khống chế ông ta. Nếu bây giờ bắt tôi cắt đứt mối quan hệ với Bành Nhật Thi thì Di Lặc chắc chắn sẽ không đưa 10 triệu cho tôi. Dù có đưa rồi cũng sẽ lấy lại. Đến lúc đó mọi công sức của chúng ta đều đổ bể. Với tình hình của Di Lặc hiện giờ, hắn chắc chắn sẽ chọn kế hoạch cổ phiếu. Đây là sự thật không thể chối cãi. Cho dù cậu từ bỏ mối quan hệ với Bành Nhật Thi, hắn cũng sẽ đưa 10 triệu cho cậu thôi. Hơn nữa, với tính cách của Di Lặc, đưa cậu đến chỗ Bành Thiên Minh, hắn không sợ cậu phản bội hắn sao? Cậu không hiểu gì về Di Lặc cả. Là tôi không hiểu cậu. Tại sao không chịu từ bỏ? Chuyện này có gì khó hiểu chứ? Cậu yêu Bành Nhật Thi rồi. Tổ trưởng, Lý Hành Lợi là đồng đội của chúng ta. Lúc này chúng ta nên tin tưởng anh ấy. Mọi người, sự thật bày ra ngay trước mắt, sao chúng ta có thể giả vờ không thấy được? Cho tôi thêm chút thời gian. Chỉ cần cố thêm một chút nữa thôi, tôi chắc chắn có thể lấy được 10 triệu của Di Lặc. Có khi ngay cả 10 triệu của Bành Thiên Minh tôi cũng có thể lấy được. Tôi đã nói với cậu rồi, vấn đề nằm ở Bành Thiên Minh. Ông ta bây giờ là người của khoa điều tra đảng vụ. Sao tôi có thể cử cậu đến đó được? Tổ trưởng, phẩm chất của Lý Hành Lợi là không có gì phải nghi ngờ. Anh ấy tuyệt đối sẽ không đầu quân cho khoa điều tra đảng vụ. Nếu cần thiết, tôi có thể đứng ra bảo lãnh cho anh ấy. Cơ hội lần này chúng ta không thể bỏ lỡ. Đừng nói nữa. Cô phải chấp hành. Đây là mệnh lệnh. A Hương, cô thuyết phục nổi mình không? Tôi cũng mong là cô có thể thuyết phục được bản thân. Bởi vì cô thật sự không còn lựa chọn nào khác, cho nên mới không từ bỏ manh mối Bành Nhật Thi. Lúc trước, những lời chúng ta từng nói, cô đừng quên. A Hương, tôi nói cho cô biết, cô phải tin tôi. Cho dù tổ trưởng Tôn và An công tử không tin tôi, nhưng tôi chỉ hy vọng cô có thể tin tôi. Sự tin tưởng của cô là động lực để tôi kiên trì. Em không quan trọng đến vậy. Em chỉ muốn nói với anh, có rất nhiều cách để hoàn thành nhiệm vụ, chỉ là không cần thiết phải đánh đổi cả hạnh phúc của mình. Nhưng anh đã chọn thì em sẽ ủng hộ anh. Tiên sinh muốn dùng Lý Henry để kiềm chế Bành Thiên Minh. Chẳng lẽ không sợ mất cả chì lẫn chài sao? Nếu đã muốn cược, sao không cược một ván lớn hơn? Lý Henry chẳng phải cũng làm vậy sao? Một khi tôi đã tin tưởng con người ông ta, giao cho ông ta một việc quan trọng như vậy,
thì tôi cũng chấp nhận cách làm việc của ông ta. Huống hồ tôi cũng đâu phải không có đường lui.